thì tới giờ là bạn kiếm được về khoảng chừng hơn 600.000. Bạn chưa bị dồn tới đường cùng thì các bạn sẽ chưa thấy các bạn như thế nào. Đầu tiên chứ em cảm ơn anh Vậy cũng mời em tới cái boss. Cũng đi làm khoảng 5 năm kinh nghiệm đi làm, nhưng mà em sẽ trải ra khá là nhiều lĩnh vực khác nhau. Cái công việc trước của em thì là làm về blockchain, rồi về sau em nhận ra cái đó nó không có tương lai, em không tin vô blockchain nữa đó, thì em mới bắt đầu dấn thân vô e-commerce. Thì chắc là khoảng được hơn 1 năm một chút xíu. Cái thành tựu đầu tiên em nghĩ là ok nhất của em trong ngành này tới giờ là cùng với chị Giang xây được cộng đồng DAD và kết nối các bạn affiliate global với brand. Thì những cái mà idea về cái cộng đồng mà tụi em đang làm thực ra là có hết rồi, nhưng mà nó là cộng đồng quốc tế và cộng đồng làm riêng cho một nhãn hàng nào đó, hoặc là một cái cộng đồng chuyên về TikTok Shop. Việc mà tụi em đang làm chỉ là thì ra cái nhắc này chưa có ai đánh, cái này chưa có, mình tổng hợp lại và mình connect lại với mọi người với nhau thì là nó sẽ ra cái thành quả của tụi em đang làm. Trung bình là có một bạn cao nhất từ trước tới giờ thì bạn tham gia cũng khoảng gần năm, thì tới giờ là bạn kiếm được về khoảng chừng hơn 600.000. Còn lại thì nó sẽ nằm rơi rớt vô những số mà tụi em tính trung bình thôi, đó là nó sẽ nằm là một bạn tham gia khoảng chừng 3-4 tháng thì sẽ khoảng được 3.000 đô.